Sau nhiều ngày giữ im lặng, Miyu chính thức lên tiếng về chuyện tái hợp người yêu cũ. Hot girl sinh năm 1989 đã có những chia sẻ hết sức thẳng thắn về chuyện tình cảm. Dù không còn hoạt động nhiều trong showbiz trong suốt thời gian, Miyu là cái tên được khán giả nhắc đến liên tục, chủ yếu là những vấn đề liên quan đến chuyện tình cảm của cô. Cụ thể là sau khi Phan Thành chia tay Dream Miyu, khán giả lại quay sang ủng hộ thiếu gia này và Miyu tái hợp. Nhiều người vào tận trang cá nhân của Miyu để khuyên hot girl xinh đẹp hãy cho Phan Thành một cơ hội để cả hai có thể làm lại từ đầu. Trước mọi bình luận của khán giả, Miyu luôn giữ thái độ im lặng phớt lờ. Thế nhưng trong một clip trả lời phỏng vấn trên báo mới đây, hot girl sinh năm 1989 đã có những chia sẻ về chuyện quay lại với người yêu cũ. Miyu cho biết, thực ra Miyu không nghĩ gì về vấn đề này và cũng không muốn khẳng định hay phủ định điều gì. Tình cảm vốn là một điều mà lý trí của mình sẽ không nói được, cho nên Miyu không nghĩ nhiều đến chuyện này, cũng không có định hướng hay lời khuyên gì đến mọi người. Ngoài ra, trước câu hỏi có bao giờ cảm thấy hối hận khi trải qua những mối tình tan vỡ hay không, Miyu thẳng thắn cho biết, nếu trong quá khứ đã chọn yêu một người, chấp nhận đánh đổi hy sinh, yêu hết mình thì cái mình có là khoảng thời gian tốt đẹp với người ấy. Phan Thành Miyu từng có một tình yêu đẹp nhưng lại không đi đến cái kết viên mãn. Nếu như mình nói là tôi hối hận vì ngày trước tôi quen anh, thì Miyu cảm thấy mình hơi hèn. Mặc dù mình là con gái, nhưng mình cũng không có cái suy nghĩ hèn như vậy. Đối với chuyện tình cảm của Miyu từ trước đến giờ, mình chưa bao giờ hối hận vì bất cứ điều gì, Miyu khẳng định. Miyu Phan Thành bắt đầu công khai hẹn hò từ năm 2013. Cả hai là cặp đôi được nhiều người ngưỡng mộ. Cuối năm 2014, Miyu Phan Thành bí mật tổ chức lễ đính hôn. Những tưởng cuộc tình của họ sẽ đi đến một cái kết tốt đẹp. Thì cuối năm 2015, loạt tin nhắn tình tứ giữa Phan Thành và Thúy Vi bị rò rỉ, khiến dư luận xôn xao. Đây cũng chính là dấu chấm hết cho cuộc tình của Miyu và Phan Thành. Gia Trương Nhi tức giận khi bị gọi là tình cũ Lương Bằng Quang. Dù tan vỡ đã lâu, thậm chí anh đã có bạn gái mới và chia tay, nhưng đến đây nữ diễn viên vẫn bị gọi bằng cái tên người yêu cũ Lương Bằng Quang. Luôn nỗ lực trong từng vai diễn nhưng lại bị gắn bằng cái tên người yêu cũ Lương Bằng Quang, nên Gia Trương Nhi cảm thấy không mấy hài lòng. Mới đây nhất trên trang cá nhân, Gia Trương Nhi chia sẻ thông tin về tập mới nhất của Trời Sinh Một Cặp. Đây là chương trình mà thời gian qua cô dành hết tâm huyết để tham gia, thể hiện những màn biểu diễn đặc sắc trên sân khấu. Tuy nhiên, điều khiến cô bức xúc nhất chính là mọi người vẫn thường gọi cô bằng cái tên người yêu cũ Lương Bằng Quang. Người đẹp gốc Đắk Lắk mong mỏi, chia tay 8 kiếp, giờ vẫn là người yêu cũ, xin hãy tách tên tôi và người đó làm đôi. Cô còn nói thêm, qua bao nhiêu năm chỉ mong quý báu đừng gắn tên tôi sát bên một cái tên đã đi vào dĩ vãng. Tôi mới là hiện tại và tôi đi lên bằng con đường, bản lĩnh của chính mình, rất mong các quý báu thương và hiểu giùm. Cách đây không lâu, nữ diễn viên khiến mọi người bất ngờ khi lần đầu tiên chịu chia sẻ nguyên nhân khiến mình và Lương Bằng Quang tan vỡ. Cụ thể, Gia Trương Nhi kể, hôm đó Nhi được anh ấy đưa đi ghi hình, không biết tại sao anh ấy lại đưa hình cho Nhi xem. Nhi cũng xem, rồi quẹt xem đến tin nhắn, trong đó rất nhiều tin nhắn. Nhi lại bấm vào xem đúng một tin đó được gửi vào tối hôm qua cho một số điện thoại không được lưu tên, nội dung là anh nhớ em, cho nên em đã chia tay ngay sau đó. Cho đến nay, cô vẫn chưa giới thiệu thêm người yêu mới nào với khán giả. Thay vào đó, cô dành thời gian cho các vai diễn chăm sóc nhan sắc. Vóc dáng của người đẹp luôn làm công chúng xuýt xoa vì quá bốc lửa. Trong khi đó, sau tan vỡ thì Lương Bằng Quang hẹn hò với Ngân 98. Cặp đôi này cũng tốn không ít giấy mật của truyền thông. Tuy nhiên, sau 3 năm mặn nồng thì cả hai cũng đường ai nấy đi. Như lời chia sẻ của cô gái gốc Bình Định thì nguyên nhân dẫn đến mâu thuẫn vì cũng tiếp tục có người thứ ba xen vào. Đã yên lặng một thời gian dù mệt mỏi với cách gọi tên này, nhưng nữ diễn viên vẫn không muốn ồn ào. Tuy nhiên đến hôm nay cô quyết định lên tiếng, có lẽ vì không muốn nỗ lực của mình trên con đường sự nghiệp lại bị gắn bởi tên của một người đàn ông mà cô không thích nhắc đến nữa. Nhật Kim Anh điều tiếng vì chị gái, cuộc đời đậm nước mắt khi khổ vì tình. Với khán giả, hình ảnh Nhật Kim Anh không chỉ là một nữ nghệ sĩ xinh đẹp đa năng, mà còn là một nữ cường nhân mạnh mẽ vượt qua mọi chông gai trong cuộc sống để chạm đến thành công. Tuy nhiên hạnh phúc có lẽ chỉ vì vội vàng đến nhưng lại vụt mất chóng vánh. Bị ánh mắt kỳ thị nghi ngờ khi chị gái nằm trong đường dây gái gọi. Nhật Kim Anh xuất thân trong một gia đình khá giả ở Thanh Hóa. Bố cô nghe lời người quen nên bán hết tài sản, dẫn gia đình vào Vũng Tàu làm ăn. Từ đây hàng loạt bi kịch đã kéo đến với gia đình cô. Trên đường đi, gia đình Nhật Kim Anh bị cướp sạch tài sản, bố cô mất vì bệnh lao phổi vào 1 năm sau đó, khiến nhà rơi vào cảnh nghèo túng. Vào năm 13 tuổi, Nhật Kim Anh đã cùng chị gái là Kim Tính
lên thành phố Hồ Chí Minh làm giúp việc. Cô bắt đầu nhen nhóm ngọn lửa đam mê và tình yêu nghệ thuật trong lòng. Vào năm 2005, nữ diễn viên Kim Tính, chị gái của Nhật Kim Anh, vướng vào đường dây gái gọi của má mì Trần Thị Phố, xa lưới pháp luật, khiến dư luận xôn xao một thời gian dài. Kim Tính đã vào trại phục hồi nhân phẩm 2 tháng. Không lâu sau đó, Nhật Kim Anh đã bắt đầu xây dựng sự nghiệp nghệ thuật của mình. Khoảng thời gian đó, không chỉ đồng nghiệp mà còn cả khán giả cũng nhìn cô với mắt tò mò, dè chừng và xét nét. Những điều đó không làm Nhật Kim Anh nản lòng mà còn thôi thúc cô nỗ lực và phấn đấu nhiều hơn nữa. Vào năm 2010, Nhật Kim Anh đoạt giải nữ diễn viên chính xuất sắc tại Liên hoan phim quốc tế Hà Nội với vai cầm trong phim Long Thành cầm giả ca, đạo diễn Đào Bá Sơn. Tiếp đó, cô nhận giải HTV Award ở hạng mục nữ diễn viên chính được yêu thích nhất với vai diễn trong Gieo Gió. Khi trên đỉnh vinh quang, Nhật Kim Anh mới dám thổ lộ về những bí mật trong cuộc sống và gia đình mình. Cô lần đầu nói về chị gái Kim Tính của mình. Tôi không bao giờ nhắc đến chị, chỉ đơn giản vì tôi không muốn chị đâu. Có những vết thương không thể phai nhòa theo năm tháng. Dù bao nhiêu năm trôi qua, chỉ cần nhắc đến, chỉ cần chạm nhẹ cũng đủ khiến người kia thấy đau đớn rồi. Tôi biết chị đau lắm, tôi không muốn chị phải đau thêm. Khoảng thời gian ấy thực sự khó khăn với gia đình tôi, nhà nghèo, 4 anh chị em đều vất vả, má tôi bệnh nặng, ai cũng nghĩ má không qua khỏi được. Chị tôi bán sạch cả nhà cửa, đồ đạc, tài sản để lấy tiền chữa bệnh cho má. Cuộc hôn nhân đầu của chị lại gặp nhiều bất hạnh, tất cả lo toan buồn phiền dồn lên vai chị. Tôi biết chị tôi túng quá làm liều. Khi nghe tin chị, tôi chỉ biết khóc, tôi thương vô cùng, vì tôi biết chị tôi làm thế là vì gia đình. Cả nhà tôi đều hiểu vì sao chị phải như vậy. Không ai trách chị nửa lời, chị thấy thương chị vô cùng. Chị tôi từ nhỏ đã cơ cực, từ nhỏ đã phải gánh vác gia đình, từ nhỏ đã phải đỡ đần má lo cho các em. Lúc này ai nấy mới hiểu trong Nhật Kim Anh, tình chị em, tình gia đình quý giá và thiêng liêng biết nhường nào. Dù cô đã phải vượt qua sự kỳ thị của mọi người, khi là em gái của nữ diễn viên từng bị bắt và phục hồi nhân phẩm, nhưng cô cảm thông và dành sự kính trọng cho chị mình như thuở nào. Đường tình lắm chông gai, từng tự tử 3 lần, mang tiếng kẻ thứ ba bị người yêu phản bội. Nỗ lực hết mình để xây dựng một sự nghiệp ca hát lẫn diễn xuất thành công, lại sở hữu nhan sắc mặn mà kiêu sa, nhưng đường tình của Nhật Kim Anh lại lắm thăng trầm, đau khổ. Nhật Kim Anh từng chia sẻ, mối tình khiến cô khắc cốt ghi tâm là mối tình kéo dài 3 năm. Nó cũng được cô đưa vào những tác phẩm âm nhạc của mình. Đó là một chàng trai lãng mạn đã đi hàng trăm cây số từ thành phố Hồ Chí Minh vào Thanh Hóa để thăm cô. Anh chính là chỗ dựa cho cô khi sống một mình ở Sài Gòn. Tuy nhiên, tình cảm này lại đổ vỡ vì sự vũ khu của chính người yêu cô. Dù yêu nhau, nhưng cứ gần nhau là Nhật Kim Anh và người yêu lại cãi nhau. Anh không ngại ngần thượng cẳng chân hạ cẳng tay với cô. Đau đớn hơn, Nhật Kim Anh còn phát hiện người yêu thay lòng đổi dạ khiến cô đau đến muốn ngất đi. Vì quá đau khổ khi chia tay mối tình đầu, Nhật Kim Anh đã muốn tìm đến cái chết. Cô nhảy sông 2 lần không thành. Cô lấy dao lam cắt tay tự tử nhưng may mắn được người giúp việc phát hiện kịp thời và đưa cô đi bệnh viện. Từ lúc ấy cô mới dần tỉnh ngộ và sống tích cực hơn. Thế nhưng đường tình vẫn còn nhiều thị phi dành cho Nhật Kim Anh. Năm 2009, cô bị đồn có tình cảm với nam diễn viên Thiên Bảo khi cả hai cùng nhau tham gia phim Thái sư Trần Thủ Độ. Nhật Kim Anh đã phủ nhận và cho rằng mình và Thiên Bảo chỉ là bạn bè thân thiết hơn 3 năm. Cả hai có nhiều điểm chung như thích đi chùa, nghe giảng về đạo lý làm người, hay đọc sách về đạo Phật. Phía diễn viên Thiên Bảo lại úp mở, đúng là chúng tôi có tình cảm đặc biệt với nhau, nhưng có phải là tình yêu không, thời gian sẽ trả lời. Tiếp đó bà xã của Thiên Bảo cũng lên báo chia sẻ, mình rất đau khổ khi đọc được bài báo nói về chuyện tình của Thiên Bảo và Nhật Kim Anh. Sau đó không lâu Thiên Bảo và vợ ly hôn, càng khiến Nhật Kim Anh nhận nhiều lời xì xầm không hay từ dư luận. Sau câu chuyện ồn ào với diễn viên Thiên Bảo, Nhật Kim Anh lại rơi vào nỗi khổ khi bị lừa dối. Khi đó cô đang quen bạn trai từng là diễn viên nhưng đã sang Mỹ định cư. Cô thường tranh thủ những dịp lưu diễn để gần người yêu. Sau 3 năm bên nhau, cặp đôi đã tính đến chuyện trăm năm, hạnh phúc gần chạm đến đã vội vụt tan. Cô phát hiện người yêu phản bội mình và bắt cá hai tay. Không làm ầm ĩ, cô quyết định lặng lẽ ra đi và kết thúc chuyện tình này. Trải qua những cuộc tình đẫm nước mắt, công chúng vui mừng thay cho Nhật Kim Anh khi cô công bố thông tin kết hôn cùng Bửu Lộc là một nhân viên ngân hàng đang làm việc ở Cần Thơ. Ngay sau hôn lễ, cặp đôi cũng nhanh chóng công báo tin vui mang thai và chào đón quý tử chào đời. Những tưởng cuộc đời của Nhật Kim Anh sẽ hạnh phúc mỹ mãn. Nào ngờ vào năm 2016 đã râm ran xuất hiện tin đồn Nhật Kim Anh cơm không lành canh không ngọt với chồng. Cả hai không còn xuất hiện tình cảm bên nhau tại các sự kiện. Thậm chí Nhật Kim Anh đón sinh nhật một mình cùng con trai và các fan mà không có một lời chúc mừng từ chồng. Cô hạn chế chia sẻ về ông xã trên mặt báo.
đến thời điểm hiện tại, cô mới chính thức công bố thông tin ly hôn trên mặt báo. Phi Thanh Vân nghẹn ngào tiễn biệt bố qua đời, bố luôn sống mãi trong tâm trí con. Tuổi đã cao và một số căn bệnh trong người, bố của nữ diễn viên đã ra đi mãi mãi, khiến gia đình đang rất đau xót. Cô thông báo tin này để bạn bè và các anh em chiến hữu của bố có thể đến viếng thăm ông lần cuối tại nhà tang lễ. Mới đây trên trang cá nhân, Phi Thanh Vân bàng hoàng thông báo bố ruột của mình đã qua đời ở tuổi 84. Cô cho hay, kính gửi các anh chị em nghệ sĩ, nhà báo và bạn hữu thân thuộc kính mến. Đêm qua, người bố Nguyễn Văn Linh, kính yêu của em Phi Thanh Vân, đã qua đời lúc 12 giờ tại Bệnh viện Công an 30 tháng 4. Bố hưởng thọ 84 tuổi, do bệnh của người già và nhiều thương tích cũ trong chiến tranh tái phát. Sau khi hy sinh cả đời cho hai cuộc kháng chiến chống Pháp và đánh đuổi giặc Mỹ, trong lúc tang gia bối rối, có điều gì sai sót, kính mong quý anh chị em thân hữu bỏ qua cho em Vân và gia đình, xin chân thành cảm tạ, A Di Đà Phật. Ngoài ra, cô còn chia sẻ những hình ảnh hai bố con chụp chung khi ông còn khỏe. Phi Thanh Vân tâm sự, vĩnh biệt bố yêu của con, nếu kiếp sau được làm người con, xin được làm người con gái của bố. Bố ơi, con gái yêu bố mãi mãi và bố luôn sống mãi trong tâm trí con. Khá nhiều đồng nghiệp như Hồng Vân, Saka, Trương Tuyền, Anh Tâm cùng nhiều khán giả đã nhanh chóng gửi lời chia buồn đến gia đình nữ diễn viên. Hồng Vân, chia buồn cùng em và gia đình nha, chị đang ở xa không đến với em được. Minh Tuyền Phan, chia buồn cùng chị và gia đình, cầu mong bố an nhiên miền Cực Lạc. Trước đây khi có dịp nói đến Đấng Sinh Thành, Phi Thanh Vân luôn dành những lời kính trọng nhất. Chẳng những thế, cô còn tự hào vì bố mẹ luôn ủng hộ mọi quyết định của mình, từ công việc nghệ thuật đến kinh doanh, hôn nhân. Sau những tổn thương ngoài xã hội, người đẹp luôn có bố mẹ đồng hành mỗi khi có thời gian rảnh. Cô thường đưa cả hai và con trai đi chơi đây đó để đem lại niềm vui cho cả nhà. Tang lễ của bố Phi Thanh Vân sẽ được diễn ra tại nhà tang lễ Nguyễn Tri Phương trong 3 ngày, 3, 4, 5 và 6. Mong rằng cô sẽ vượt qua được nỗi đau tinh thần và cùng gia đình thực hiện những điều cuối cùng dành cho người cha kính mến.